Lâu lắm rồi mình không giới thiệu đến các bạn những đôi loa đến từ bạn nha. Thì hôm nay mình sẽ có một cặp, có một cái bài để giới thiệu và test nhạc luôn. Đó là đôi S180D. Đây là cặp loa mà nó nằm trong series 180 lần danh của Pioneer. Pioneer 180, 180A, 183 ba la mã và 180D. Thì một 80D là cái cặp mà nó là đời sau nhất, sau cùng, nên nó cải thiện rất là nhiều những cái nhược điểm của những đời đi trước, trong đó việc nó sử dụng cái dòng trep digital là cái thay đổi đáng kể, và nó cho cái âm hình của dãy cao thực sự là rất là chi tiết và ngọt ngào. Cặp 180D này nó thiết kế 3 đường tiếng bass 30 thì cũng giống như 180A, 183 la mã thôi, nhưng mà màng của nó là màng carbon nha các bạn. Loa có phân biệt left right, trái phải. Đây là cặp loa mà nó được sản xuất từ những năm 1990 nha các bạn. Pioneer S180D được sản xuất từ những năm 1980 cho đến 1990 cho đến đây, để mình bấm lại cho các bạn coi nha. Một 1985 cho đến 1995 nha các bạn. Đó. Loa có cân nặng là 25 kg, công suất 200W, trở kháng là 6,3 ohm và độ nhạy là 94. Cái độ nhạy cũng rất là cao. Thông loa thì không phải là đẹp xuất sắc nhưng mà còn rất là đẹp, cũng có vài vết trè nhỏ trên lớp tại vì nó là lớp simili mà. Chiều cao là 67, chiều ngang là 38 và chiều sâu là 35.3. Đây chúng ta sẽ cùng nhau nhìn phía dưới loa. Một cái loa bass 30. Phía dưới nữa thì nó có hai cái nấm để chúng ta chỉnh mic và treble. Đó, chúng ta nhìn loa mà nó có trái phải thì nó có cái sự đối xứng nhau ở cái loa mic và loa treble. Lỗ thông hơi cũng đối xứng luôn nha, chứ không phải nằm cùng một bên. Đó là tùy dòng. Tùy dòng nó có trái phải nha. Những cái dòng như là loa cổ như là 77A, 88A, 99A thì như là 77A, 88A thì nó không có. Nó không có ông có trái phải. Đó, rất là nhiều dòng mà loa không có trái phải. Còn cái dòng này thì có nha. Các bạn mua dòng này mà nó nằm cùng một bên hết thì là có vấn đề rồi đó. Một là người ta bị nhầm bên kia. Hai là một cái loa nào đó người ta nó bị hư rồi người ta mua cái loa khác không để ý. Rồi đôi loa này thì chúng ta có thể chơi được nhiều loại nhạc, từ nhạc mạnh cho đến những cái loại nhạc vàng, trữ tình, êm nhịp, rock, disco. Tuy nhiên thì các bạn không được hát karaoke nha, tại vì cái trép này chúng ta hát mà rủi nó cháy thì rất là uổng. Cũng có nhiều chỗ bán thì vẫn cho người ta hát, nhưng mà mình thấy là mình không có khuyên như vậy, tại vì nếu như bạn về hát á mà điều đó cũng mic nó bị hú hoặc là mở quá tải, khi chúng ta hát karaoke thì chúng ta thường không làm chủ được âm thanh, mở quá sức thì nó cũng rất là dễ đi cái trep. Mà trep điện này đây thì rất là khó để chúng ta sửa và chúng ta nghe lại được nó như cũ được. Rồi, và đôi loa mình bán là 18 triệu nha các bạn. 18 triệu. Acan mình để lên ở đây nha. Acan trên loa nó có chữ S180 luôn. 80D luôn. Rồi bây giờ mình quay ra phía sau nha. L là loa left, R là loa right. Chỗ gắn dây loa chúng ta gắn bộ chim. Made in Japan. Mình có bán loại dây này, loại bạc của Đức. Cái đầu này thì ở đây nha, nhưng mà dây này là dây Đức. Thì 1,2 triệu nha các bạn. 1,2 triệu nha. Ok. Bây giờ mình sẽ test nha. Các bạn nào có nhu cầu hãy liên hệ mình. Đừng quên là mình có bán UB và ổ cứng chấp sẵn nha. Còn UB là 800.000, 128GB. Còn một ổ cứng là 1.000GB giá 2 triệu nha. Mùa
lần trước anh về đây ghé thăm tôi, tình xưa bạn cũ gặp nhau đêm ấy mưa rơi, tách cà phê ấm môi mình ngồi ôn lại những phút vui trôi qua mất rồi. Này cây phượng vĩ bên đường che nắng ban trưa, này con đường dẫn vào sân ga tắm chân mưa, mái trường khi ấu thơ, và này căn nhà vắng nằm cạnh nhau nghe đêm xa trường. Vì yêu quê hương anh lặng lẽ bước chân đi, vì thương non sông tôi gạt nước mắt phân ly, từng cơn mưa vẫn rơi nào nề, anh nói một năm lại đến tôi mừng vui đón tin anh. Đèn khuya một bóng nhìn mưa rơi suốt năm canh, nghĩ rằng tôi vắng anh vì nghiệp trai còn đi giữ quê hương cho chúng mình. Nhiều đêm chờ sáng nghe lòng thao thức canh thâu, nhỏ bé nằm đợi mong đã bao lâu, tiếng còi đèn lướt mau đoàn tàu đi về mãi mà bản thân tôi nơi đâu. Sông tôi gạt nước mắt phân ly, từng cơn mưa vẫn rơi nào nề, anh nói một năm nữa anh về. Mùa mưa lại đến tôi mừng vui đón tin anh, đèn khuya một bóng nhìn mưa rơi suốt năm canh, nghĩ rằng tôi vắng anh vì nghiệp trai còn đi giữ quê hương cho chúng mình. Nhiều đêm chờ sáng nghe lòng thao thức canh thâu, đường ga nhỏ bé nằm đợi mong đã bao lâu, tiếng còi đêm lướt mau đón tàu đi về mãi mà bạn thân tôi nơi đâu.
lướt nhanh cuốn theo bụi đường. Và người đi say men chiến thắng, một mình ai còn ngỡ ngàng trong đêm trường. Tôi biết rồi đây có nhiều đêm thức trọn vì tình yêu, vì thương anh vắng xa. Biết có người bên sông nhớ mong, khấn nguyện cùng trời cao ước đẹp một vì sao. Nhớ thương vô bờ vì tình yêu như nụ hoa, chỉ nợ một lần vui, chỉ đẹp một lần vui. Thôi một ngày mai giữa muôn hoa, người về với thương nhớ. Trời cao ước đẹp một vì sao. Nhớ thương vô bờ vì tình yêu như nụ hoa, chỉ nợ một lần thôi, chỉ đẹp một lần thôi. Rồi một ngày mai giữa muôn hoa, người về với thương nhớ. Hàng lối đi nắng mai chập chờn.